Xin chào mừng mọi người đến Have a Sip uống gì không. Và hôm nay thì Minh có một khách mời đặc biệt. Chào chị Hà Trần. Chào Minh. Năm nay gặp 2 lần đúng không? Đầu năm gặp 1 lần. Đầu năm là đầu năm ngoái hay sao ấy. Chỉ có phát sóng cái chương trình lần trước mà em với chị là tháng là 1. Em nghĩ là cuối năm. Nhưng mà phát sóng thì phát sóng có thể trước Covid và trong Covid. Bây giờ đang trong giai đoạn căng thẳng nhất của Covid đúng không? Hôm qua thì Minh có ngồi nghĩ lại thì thấy là chị là một trong những khách mời hiếm hoi mà lên tất cả các show em từng làm. Show đầu đời là Vân Tay này. Lúc đó chị còn đang ở Mỹ này. Ghế đỏ xong rồi đến Không Cây Không Về năm ngoái. Chỉ có mỗi những kiểu một ngày mới với các thứ thì chị không lên thôi. Tại vì là thích Thùy Minh cứ đòi lên show Thùy Minh. Thực ra thực tế đúng hơn là chị Hà lúc thì Minh phỏng vấn là chị đã đi Mỹ rồi. Cho nên là mỗi lần mà chị Hà về nước ấy thì là mình sẽ kiểu gọi là đúng là bu xung quanh những cái post của chị đang ở Việt Nam và sẽ tìm cách xếp lịch với chị. Đợt này thì chị về là chị về đây theo lời mời của hãng Daikin điều hòa, thì họ lo tất cả các phần chi phí đi lại và khách sạn này nọ, tất cả mọi thứ để cho mình về, và sau đó thì kết hợp với cả show của Tùng Dương nữa, thì nói chung là hai bên đấy là hai bên chịu trách nhiệm phần chi phí để mời về. Mà chị phải cách ly 14 ngày. 14 ngày. Ở đâu ạ? Rất là may vì là lại hạ cánh xuống Cam Ranh. Thì được về ở Nha Trang. Ở Nha Trang được thuê khách sạn và có một cái phòng có ban công để nhìn ra biển. Thế xong rồi 14 ngày đấy của chị diễn ra như nào ạ? 14 ngày thì tất nhiên là cũng như tất cả các khách sạn khác, các chỗ cách ly khác là người ta chỉ để đồ ăn ở ngoài cửa thôi. Ta sẽ bấm chuông cho mình và mình ra mình lấy đồ ăn mang vào. Thì ở cái chỗ mà chị ở thì người ta cho đi bộ ở hành lang. Có nghĩa là mình có thể, ví dụ mình ở cái tầng đó, mình có thể mang mặt nạ và đi bộ trên hành lang để tập thể dục. Hoặc là ở trong phòng khẩu trang mask. Ok, khẩu trang và đi lại ở tầng. Hoặc là em xin lỗi nha, em đang hình dung chị mang mặt nạ đi lại hành lang. Nhưng mà chị thì có những người bạn, những người gọi là đi chung cái chuyến đấy thì họ đeo khẩu trang, họ đi tập thể dục. Còn chị thì chị được gửi vào một số đồ để tập, có cả tạ này, có cả thảm yoga, và chị tập ở trong phòng, mở cửa sổ ra ngay mà ban công có gió biển vào, và nói chung là nó như bình thường. Thế thì trong 14 ngày đấy chị chỉ có ngày đầu tiên về là ngủ để lấy sức lại, và sau đấy thì bắt đầu 13 ngày sau là nhanh chóng lập ngay một cái routine, một cái lịch hoạt động, có nghĩa là mấy giờ thì dậy, ăn sáng xong một tập thể dục xong làm gì, có cả lịch đắp mặt nạ và dưỡng da và dưỡng tóc và đọc sách và làm các cái việc ở trên máy tính. Thì không cảm thấy lại không cảm thấy là bị cách ly hay là bị buồn, mà thực ra lại rất là cái thời gian đấy rất là hiệu quả, bởi vì đã xuống được 3 cân trong 14 ngày, xuống được 3 cân thừa. Và cứ khoảng đến 7 giờ tối sau khi bữa cuối cùng được phục vụ là lăn quay ra ngủ như chết, không còn sức để mà không còn sức làm gì nữa. Nhưng cái việc mà phải di chuyển xa như vậy và cách ly 14 ngày cho một số các show diễn, tất nhiên là em nghĩ là chị sẽ trả lời là nó đáng để chị mới làm, nhưng mà ý là có hơi cồng kềnh không ạ? Chính thức là rất cồng kềnh. Nếu mà bây giờ quay lại Mỹ xong rồi lại vì một số show diễn lại quay lại đây 14 ngày nữa thì kể cũng ngại, rất là ngại. Bởi vì nó gần như, đối với chị thì nó như một cái trải nghiệm. Vì chị là người thích trải nghiệm. Thì cái trải nghiệm mà để đi di chuyển trong mùa dịch Covid thì cũng là một cái trải nghiệm có thể tính là để đời, bởi vì có bao nhiêu lần trong một đời người mình đi qua một cái pandemic, đúng không? Ngoài ra thì tranh thủ cái thời gian ở đây để làm những cái công việc khác, bởi vì gần như cuộc sống ở Mỹ từ tháng 2 là bất động. Vì mình làm trong cái ngành giải trí thì ở bên đó lại cái bệnh dịch nó nặng hơn, tất cả bị ngưng hết.
Và tất cả các cái cuộc mà gọi là tụ tập chỗ đông người, hiện nay người ta chỉ cho đến 25 người thôi, còn không được 100 người như ở đây. Và chính thức là ngày hôm nay, vừa sáng nay vừa gọi điện về nhà thì ông xã báo là California lại lockdown again, lại gọi là lockdown là tiếng Việt là gì nhỉ? Cấm giới nghiêm à? Giới nghiêm à? Phong tỏa một lần nữa. Và rất là hạn chế những cái việc như là đi ra chỗ công cộng, mình vẫn đi được nhu yếu phẩm, đi chợ búa vẫn được, hoặc là đi tập thể dục này, đi dạo thì các thứ vẫn được, nhưng mà hoàn toàn không có những chỗ đông người. Nhà hàng phải đóng, rồi các cái chỗ tiệm tóc này khác các thứ phải đóng. Nhưng trường học rất may các cháu vẫn được đi học, không thấy đóng ở trường học. Nhưng bây giờ chị đã nghĩ gì về hành trình mà quay lại chưa? Tức là chị có biết bao giờ quay lại không? Và hiện nay thì tại vì chị cũng nghĩ rằng là về nó khó quá đấy, cho nên là tranh thủ cái khi mình đang ở đây để làm được một số việc, khi nào phải xong được những cái việc mà mình đặt ra, những cái target mình đặt ra thì mình về. Phải kể lại cho mọi người, tại vì đây là một cái show khác, nhưng mà trong cái show gần nhất mà Thùy Minh trò chuyện với chị Hà là Không Cái Công Về, thì nó rất là buồn cười ở chỗ là lúc đấy có một cái câu hỏi là nếu mà chị Hà nếu gặp phải một cái dịch bệnh, một cái cô như đấy, là thầy bói ấy thì chị Hà sẽ hành xử như thế nào trong một cái gọi là đấy, cái pandemic ấy, một cái nạn dịch, thì chị Hà sẽ làm gì? Thì chị có trả lời là Hà sẽ ngồi mút chân như gấu, đúng không? Đấy là cái câu thường là chị đã lo xa, chị chuẩn bị hết. Đâu, đấy là anh chồng chị hay chị nhỉ? Anh chồng thì hay chuẩn bị lương thực. Lương thực, còn chị thì chỉ việc ngồi ở nhà và mút chân như gấu thôi. Trong khi bây giờ chị lại tìm một cái trải nghiệm, tức là chị lại nói là ok, một cái việc đúng là nó cũng khá lâu rồi. Từ tháng 2 mà đến tận cuối tháng 10 mới về đến Việt Nam, như thế là 8 tháng. Thực ra là khi chị quay trở lại Mỹ là tháng Giêng nhá. Tháng Giêng mà đến tháng 10 mới quay lại thì coi như là cũng gần 9-10 tháng. Nó cũng là một khoảng thời gian lâu. Cái chính là cái hiện trạng này của thế giới mình không biết đến bao giờ nó mới ngưng. Ở Việt Nam là phải nói rất là hay và rất là giỏi. Việt Nam khống chế được cái nạn đại dịch này ở Việt Nam quá tuyệt vời. Chị không thấy một đất nước nào trên thế giới làm được điều đó. Và đấy là cái điều rất là đặc biệt ở đất nước này. Thế còn lại khi mà chúng ta đi ra khỏi biên giới Việt Nam thì chúng ta sẽ thấy khá nhiều sự toang hoang ở các quốc gia khác, và không biết bao giờ thì nó mới ngưng lại. Hiện nay theo thông tin thì ở Mỹ đã khẩn trương đưa vào sản xuất và chuẩn bị đưa ra sử dụng hai hãng vaccine. Nhưng mà bao giờ những cái vaccine đấy ra đến thị trường cho những người dân bình thường được sử dụng thì mình cũng chưa có thông tin chính thức. Đấy, và lại không thể nào mà ngồi yên một chỗ như thế được, thì cũng phải tìm cách để vận động và chấp nhận một cái sự hy sinh rất là đắt giá, rất là lớn, là ông xã, chồng và con ở lại Cali, còn chị thì về Việt Nam trong khoảng thời gian dài, chưa bao giờ xa nhà mà lâu đến như thế, kể cả khi mà chưa có con. Còn kể từ khi mà có con ra đời, con gái ra đời đến nay là 9 tuổi, thì thời gian mà mẹ vắng nhà lâu nhất là 3 tuần. Và lần này thì hiện nay nguyên cái từ lúc mà cách ly cho đến bây giờ là đã hơn 1 tháng rồi. Mà chị còn chưa có. Trong đợt này về á, là chị mới kết nạp thêm một người fan mà lại là người nước ngoài, thì không nói tiếng Việt. Thế và cũng anh ta chỉ tình cờ là đi xem chị diễn show Tùng Dương và rất là bị choáng, bởi vì cái người nước ngoài thì người ta không có biết về cái các cái người nổi tiếng, các cái ngôi sao, các người nổi tiếng hay là các nhạc của Việt Nam. Họ không biết những điều đấy, nhưng mà họ chỉ xem và họ cảm thấy ấn tượng thì họ bắt đầu về lục lọi ở trên Spotify, vì đấy là cái phương tiện dễ nhất. Bây giờ không còn ai mà đi tìm được mua đĩa vật lý, hơi khó khăn, đúng không? Rồi. Thì cái phản hồi lại của cái người bạn này là anh ta nói là anh mỗi khi gặp là anh ta đặt cái câu hỏi là tại làm sao mày có thể làm được mà từ một cái món này mày lại nhảy sang món khác, từ bốc xong mày qua ra, xong qua điện tử, rồi qua rock, rồi đủ các thứ. Làm thế nào để manage được hết tất cả những cái sản phẩm đó, và cái đường đi là cái gì, cái roadmap là cái gì. Anh rất là surprise, không biết là ngạc nhiên, là không biết làm sao mà một người có thể biến ra quá nhiều
cái hình hài như thế. Thế thì đấy cũng là một cái mà chị thấy nó cũng là cái sự thú vị. Xong chị đã trả lời như nào ạ? Là cũng rất là khó, tại vì là cái câu hỏi là tại sao làm thế thì thường và làm thế nào để làm được thì chị chỉ nói là tại sao thì cũng không hiểu, nhưng mà có lẽ rằng là đối với tao thì âm nhạc nó là một thứ mà để thử nhiều nhất những cái khả năng của mình, để đào vào trong mình. Nó là một cái phương tiện, hiện nay tại là tao là một nghệ sĩ thì có nhiều người họ có khả năng làm được nhiều các cái phương tiện khác nhau, và hiện nay những cái phương tiện của tao mới chỉ dừng lại ở việc là làm nhạc và viết bài hát, viết thơ, viết văn. Tao chưa tìm trải nghiệm ở những cái mảng phương tiện khác nữa. Thế nhưng mà đấy là một cái vì là đã quen một cái công cụ và một cái phương tiện mà mình đã quen xài nhất, thì nó cũng là một cái cách giúp cho tao tìm chính cái con người của mình. Và nếu càng đào vào sâu thì tao lại những cái urge, những cái mà mình nó tò mò, nó muốn đến những cái mảnh đất khác của âm nhạc nó lại càng lớn, và mình sẽ phải tìm cách để làm được điều đấy. Thế và có một câu hỏi thứ hai là làm thế nào để khi mà mày đi ra sân khấu, mày chiếm hết toàn bộ luôn cái sân khấu đấy, khi mà mày bước ra là mày chiếm toàn bộ cái sân khấu, mặc dù mày là khách mời. Chị nghĩ là cũng là thú vị, bởi vì là người nước ngoài có lẽ là người ta có cái suy nghĩ, cái kiểu người ta xử lý thông tin ấy nó khác với mình hay sao ấy. Người ta cứ đặt những cái câu hỏi mà mình cũng chẳng bao giờ có phóng viên, bất cứ phóng viên nào hỏi mình cả. Câu đấy hay quá. Làm sao mà để ra một cái là giống như dominant toàn bộ cái sân khấu đó. Thế chị phải ngồi nghĩ một lúc. Chị mới bảo là and he said that là dominate toàn bộ cái sân khấu và mày vẫn different from the rest. Mà rõ ràng đấy là không phải sân khấu của mày. Mày là một người khách. Thế thì chị phải ngồi suy nghĩ một lúc, chị nói là tao nghĩ cái đấy là pride, cái lòng tự trọng của một nghệ sĩ. Bởi vì là có rất nhiều nghệ sĩ, họ có nhiều cái tài năng khác nhau, và ai mà đã ở một cái đẳng cấp hay là một cái thứ hạng cao ấy, là một cái level nhất định nào đấy, mà để mà anh ta hay chị ta bán được những cái show diễn sold out cho rất nhiều người thì có nghĩa là người đó phải rất là quá giỏi rồi. Thế nhưng mà cái điều để làm nên sự khác biệt ấy chính là cái pride. Cái pride của một người khi người ta đi khi tao bước ra sân khấu thì đối với tao đấy là cái ngôi đền của tao. Khi tao bước ra sân khấu và tao hát, tao không quan tâm đến những gọi là những cái người xung quanh họ nghĩ gì, những cái người xem á họ nghĩ gì, họ cảm nhận cái gì. Nhưng mà đấy là cái đền đài của tao, và nếu người ta đã đến đền đài của tao thì người ta bắt buộc phải nghe, phải lắng nghe, và phải gần như là bị thuyết phục. Vì bất cứ khi nào bước ra thì đấy là sân khấu, thì đấy là đền đài của tao. Trong 5 phút, trong 3 phút, bao nhiêu phút. Sao em lại tưởng tượng đến những phim siêu anh hùng nhỉ? Đúng không? Chị có công nhận không? Lúc mà kiểu ra một cái trường gì đấy thì có phải là sẽ phải bao bọc không? Lại giống cái gì của Ngô Thanh Vân đang làm, cái gì Vinamen. Không, em đúng là em thấy câu đấy rất là hay. Và đúng là em sẽ em quan sát thì cái đấy. Tức là đúng là mình không nhận ra là nó là cái gì, không gọi được tên. Không gọi được tên. Chị nghĩ là năng lượng, mà cái năng lượng đấy, cái đầu tiên là mỗi một nghệ sĩ là rất nhiều năng lượng rồi, đúng không? Nhưng cái năng lượng làm sao con người đó khi họ bước ra họ hoàn toàn kiểm soát được năng lượng của họ. Chị nghĩ đấy là cái pride, cái tự trọng rất là lớn để mà họ không thỏa hiệp làm bất cứ cái gì để nhận những cái tiếng vỗ tay. Wow, cái này giá như là mọi nghệ sĩ trẻ đều cảm được cái đấy, đúng không chị? Có thể nhiều người may mắn nhận ra cái đấy. Có thể có những người mà bản năng họ đã cho phép họ nhận ra điều đó, và có những người thì họ lại cần được gọi là va chạm, được tiếp xúc với những cái người khác có thể đi trước và nhiều kinh nghiệm hơn để truyền cái cảm hứng đấy cho họ.
Chị nghĩ cái chuyện truyền cảm hứng cũng là một cái sẽ giúp cho họ nhìn ra nếu như không có ai xung quanh họ làm như thế. Ok. Bây giờ em hỏi một cái vấn đề nữa tiếp theo. Tại bọn em có một cái series tên là Bỏ. Chị có một cái chuyện bỏ nó quá nổi tiếng và em cũng đã nói chuyện với chị quá nhiều lần nên mình bỏ cái chuyện bỏ đấy đi. Cái chuyện mà đang ở đỉnh cao mà chị sang Mỹ ấy. Ngoài cái sự kiện đó thì chị có phải là hay là người quyết định bỏ một cái gì đó không ạ? Cả về tính địa lý lẫn nhiều. Ngày trước thì anh Quốc Bảo có viết một cái lời nhận xét mà chị nghĩ là cũng rất là đúng với chị. Trong cái lúc mà anh còn hay đi làm báo và hay viết series về chân dung các nhân vật ấy, anh nói là cái cá tính alternative của Hà không ngăn cản cô trú ngụ ở một nơi nào đó quá lâu. Cũng như trong tất cả các miền âm nhạc, cô luôn luôn nhảy từ miền âm nhạc này sang miền âm nhạc khác, bởi vì cái cá tính alternative là giống như là đã gọi là lập trình ở trong con người. Thì cái đấy lại trả lời lại cho nó sẽ liên kết đến cái câu hỏi về sự bỏ của mình. Nhiều khi cái sự bỏ là vì có thể là chán vì bỏ vì chán, cũng có thể bỏ bởi vì chị nghĩ là một con người mà đây chỉ không phải là chỉ trong hạn hẹp rằng là anh như chị là một người làm nghệ thuật, nó không hạn hẹp chỉ trong cái gói, trong cái việc làm ngành nghề nghệ thuật của mình, mà ngay kể cả trong cuộc sống mình muốn thay đổi điều gì thì mình phải lột những cái lớp da cũ ra. Mặc dù có những khi lột da nó cũng chật vật, đau, nhưng đấy là cách mà chị nghĩ là cách duy nhất để người ta đến. Thế này nhá, củ hành ấy thì mình bóc ra nhiều cái lớp vỏ bên ngoài xù xì xấu xí rồi cay hăng mắt vân vân, đến tận trong lõi của củ hành thì chúng ta sẽ thấy một cái nhân trắng rất là đẹp, và nó chẳng cay, nó cũng chẳng xấu, đúng không? Thế thì chị nghĩ là đấy là một hình ẩn dụ về cái cuộc đời con người nó cũng thế. Giống như con rắn lột da rất là nhiều lần thì một người thôi, không cần thiết phải là một nghệ sĩ, để đạt đến được một cái gọi là higher being của chính mình thì anh ta cũng phải trải qua rất nhiều cái lần bỏ, lột xác, lột bỏ những cái kể cả đó là những thói quen, những gì rất thân quen, nhưng mà trong cái vừa là khát vọng mà vừa là nhu cầu để được gọi là evolve, là được phát triển thì phải bỏ. Nhưng mà chị có biết cái khoảnh khắc nào thì cái sự bỏ nó diễn ra không ạ? Cái đấy là instinct. Instinct. Instinct khi mà instinct là bản năng. Bản năng. Khi mà bắt đầu nhận thấy những cái hành trình quen trong hoạt động của mình, hay là trong cái cách mình sống hàng ngày, nó bắt đầu có những hành trình quen và nó trở nên buồn tẻ, thì đấy là cái dấu hiệu đầu tiên là mình phải làm gì đó khác. Em là một người mà thực ra em không học nhanh, em học khá chậm. Tức là em làm mọi thứ thì nhanh, nhưng mà cái lúc mà em mới tiếp xúc với cái gì mới á thì em rất là dò dẫm. Nhưng mà thành ra là vì em rất là sờ lần những cái giai đoạn đầu đấy ấy, nên lúc mà em bỏ ấy, khi em bắt đầu làm cái đấy nhanh lên là em bỏ. Vì là thế đấy, mỗi người process khác nhau, đúng không? Thì em mới thấy là đúng là xử lý, gọi là tiêu hóa cái những điều gì xung quanh với chị. Thì là chị cũng giống em một phần là khi mà đi học á, còn học bất cứ cái gì, học trong cái nhà trường, hay là ví dụ chẳng hạn nói như học tiếng Anh đi, hay là học thanh nhạc cũng thế, rất là chậm. Cái sự phát triển lúc ban đầu rất là chậm. Học võ cũng thế, tức là nó học võ à? Lúc nhỏ có, lúc 11 tuổi có học võ. Lúc đầu nó rất là chậm để tiếp thu được những thành quả, tiếp nhận chứ không phải tiếp thu, tiếp nhận thành quả. Mà chẳng hạn như học ngôn ngữ thì cứ quên các cái từ, rồi quên các cái cách chia câu quân hoài. Nhưng mà chị lại có một cái như thế này, khi mà chị đã bắt đầu, dù là cái sự tiếp thu đó, tiếp nhận ấy, thành quả nó chậm, nhưng cái gì mà mình đã nhận thì nó lại không mất đi, nó lại cứ ở đấy mãi. Thế ví dụ
là ngày xưa về cái chuyện học hát, mọi người nói là rất là vất vả, rồi mài đũng quần trên ghế nhà trường vân vân. Những cái tờ báo viết lâm ly một cách lâm ly ra thì gọi là kịch tính hóa là nói như thế. Thế nhưng mà thực ra đúng là đi học thì cũng số lượng năm thì cũng nhiều bằng những cái người tốt nghiệp với mình thôi, nhưng mà họ lại luôn luôn thành công trước. Những cái bạn học trong trường họ luôn thành công trước mình. Nhưng chị thì lại rất là lì. Chị lì và không vẫn cứ tiếp tục đi tiếp. Và vấn đề là sau này như này này, bây giờ khi mỗi lần một ca sĩ bước ra sân khấu nhá, kể cả như bố chị sẽ phải làm những cái hành trình phải tập những cái warm up, tức là những cái gọi là luyện thanh, luyện giọng để trước khi bước ra sân khấu. Hay là một ca sĩ bây giờ bất cứ là ai, khi mà họ ở nhà họ cũng phải luyện giọng này, rồi họ phải tập các bài hát này, học lời vân vân. Nhưng mà chị gần như không, cứ ra là hát. Và không mấy khi bị hỏng, và không bị những cái bệnh về cổ họng mà phải đi đến các phẫu thuật hay là các này nọ kia. Tại vì chị nghĩ là những cái năm mà còn đi học nhà trường, chị đã túm lên cái nền tảng đấy một cách rất là chắc chắn. Cho nên đến gần như bây giờ là tất nhiên là trước khi ra hát thì mình sẽ phải ôn lại bài hát, mình sẽ phải hát để cho nó quen cái flow. Thế thôi, chứ còn không phải đến mức là phải luyện giọng mỗi ngày hay là như nào đó, nó không có những cái sự vất vả như thế. Nhưng mà tự dưng nói đến đây em lại tò mò là bình thường trong một ngày của chị ấy, chị hát có nhiều không ạ? Ví dụ như trong mọi người hay nói trong phòng tắm các thứ đánh răng không? Rarely, không hát mấy. Tại sao thế ạ? Em tưởng là ca sĩ ngạc nhiên đúng không? Vâng. Đi hát véo von suốt ngày. Thế nhưng mà ở nhà thì không bao giờ mở mồm. Mà với lại những người thân cũng không có yêu cầu là mẹ hát đi hay là vợ hát đi cho nghe, không bao giờ mở mồm cả. Và bản thân chị cũng không có nhu cầu hát. Đấy. Nên chị nói một cái câu mà nó hơi gọi là nó hơi phũ phàng, nghe nó hơi phũ phàng, là bao giờ trả tiền thì mới hát. Cũng được, cũng rất là fair. Đúng không? Cái rất rạch ròi phũ phàng là có tiền thì mới hát, còn không thì quý vị ở nhà không ai trả tiền cho tôi không hát. Nhưng mà chị, những cái bỏ chị vừa miêu tả nó rất là hợp lý. Có bao giờ chị phải ân hận về một cái chuyện bỏ nào đấy của chị không? Có lẽ là khi phải bỏ đi những quan hệ, những cái mối quan hệ thâm tình lâu năm, 15, 20 năm, và phải chia tay những mối quan hệ đấy, thì cũng có cái sự mà em vừa nói là gì nhỉ? Cái từ em dùng là ân hận à? Ân hận thì không ân hận, nhưng cũng có cái sự tiếc nuối trong đấy. Thực ra thì chị khi mà có những cái mối quan hệ nào đó mà mình phải bỏ đi hoặc là giãn cách, thì nó phải là thường là nó là cái sự khác biệt từ hai chiều. Có nghĩa là cái sự phát triển của mình với cái sự phát triển của cái người bạn thân đấy hay là ai đó đấy, nó không có đi đồng hành với nhau nữa, và nó không có tìm được điểm chung. Thì giống như là mỗi người phải đi một ngả. Thì cái đó nó cũng là quy luật phát triển tự nhiên của xã hội loài người. Nhưng mà tự trong mình, vì mình là người tình cảm, thì mình vẫn có một cái phần lưu luyến, và mình cũng hơi buồn ở trong lòng mình. Nhưng mà nếu mà để nói rằng có ân hận không hay là có tiếc nuối không thì tuyệt đối là không. Bởi vì mình hiểu nó đúng theo cái gọi là về lý ấy, là nó sẽ phải diễn ra như thế. Còn về tình thì tất nhiên là cũng có lúc mình cũng buồn, cũng một chút, là cũng nghĩ đến cái người đấy, giá như thế này, giá như thế kia. Nhưng mà tất cả những sự giá như đấy nó không có cái value gì trong cái sự quyết định của mỗi con người cả. Thật là buồn cười, vì mỗi lần chị nói em đều nghĩ ra một cái gì đấy nó là không, tại vì trong lúc chị nói tự dưng em nghĩ đến chuyện Kiều. Nguyễn Du có miêu tả cái ngó sen hay cái gì mà nó bẻ như nó kéo ra nhưng nó vẫn còn những cái sợi tơ ấy hay hả? Cũng đẹp, ơi thật đẹp. Thì lúc chị miêu tả em hay pop up ra những cái thứ mà nó... Em vẫn còn nhớ chuyện Kiều, em quá siêu luôn. Vấn đề của em là em nhớ cái ý đấy nhưng em không nhớ cái câu đấy như nào. Sau hết cả những cái bỏ thì người ta sẽ nói về chuyện được. Chị được nhất sau mỗi cái chuyện bỏ đấy là gì ạ? Mỗi lần kể cả bỏ từ mối quan hệ hay bỏ sang một cái trưởng thành, lớn lên, và it's worth it.
Chị vẫn lớn lên ạ? Và chị có tin vào cái hành trình lớn lên này nó sẽ không dừng lại không, hay là nó sẽ... Chị nghĩ là nó sẽ dừng lại khi nào chị give up. Khi nào chị bỏ cuộc. Mà chị thì chưa cảm thấy là mình có ý bỏ cuộc. Vì chị nghĩ rằng mình vẫn tiếp tục lớn lên. Cho nên chị không sợ cái chữ già. Và trong tất cả các cuộc phỏng vấn hay là trong các giao lưu bình thường, bao giờ chị cũng nói là ôi bây giờ tôi già rồi. Tức là mình phải tin là mình không có già thì mình mới nói như thế. Nhưng mà già đi thì về mặt gọi là sinh lý tuổi tác, gọi là cái hành trình về gọi là sinh học của con người thì cứ thêm 1 tuổi là già đi một tí, đúng không? Nhưng mà đấy là về mặt sinh học. Còn cái trong này nó có thể không đi đồng hành với mặt sinh học. Em có nghe được một cái podcast, em không nhớ tên cái người nói, nhưng mà nói một ý rất hay là thực ra già là một loại bệnh. Tức là ai cũng già đi, cho nên chúng ta coi cái việc đấy là tự nhiên. Chứ thực ra là người ta vẫn đấy hoàn toàn có thể tươi trẻ. Không tránh được mà. Đấy là cái quy luật tự nhiên mà. Em nghĩ là cái trong cái podcast đấy ông ấy lại tranh luận vào chúng cái đấy. Tức là ai cũng già đi, cho nên mọi người nghĩ rằng nó là tự nhiên. Chứ còn thực ra là đầu óc chúng ta vẫn cứ bình thường minh mẫn. Thế à? Và đấy cũng là một theory, một đấy, và do chúng ta việc là không tập này, hoặc là không, đúng rồi, hoặc là chúng ta quen này, chúng ta không học cái mới này đấy. Chị hoàn toàn tin vào cái điều đấy. Nhưng mà nếu mà bảo là mình cứ tự nghĩ là già đi thì không đúng, tại vì cái đấy rõ ràng mà. Con người mình nó có bao nhiêu cell đấy, xong rồi là nó lúc trẻ thì rõ ràng cái cell đấy nó phát triển và nó nhân ra nhanh hơn. Nhưng mà cũng sau lúc già nó vẫn tiếp tục nhân. Nó vẫn tiếp tục nhưng mà nó có quá trình chậm lại chứ. Đúng không? Mà có quá trình chậm lại đấy chính là lão hóa. Em thấy ví dụ như là hồi xưa mọi người cũng nói là cái neuron thần kinh của mình không sinh ra nữa, nhưng bây giờ thì họ lại bảo là vẫn sinh ra nữa chẳng hạn. Các nhà khoa học đôi khi cũng nhầm lẫn, tại vì em nghĩ các nhà khoa học vẫn đang quá trình lớn lên. Các nhà khoa học cũng đang quá trình lớn lên. Đúng rồi, vẫn đang phải lột xác. Nhưng đúng, cái đấy là cái em thấy cuộc đời này quan trọng nhất ở cái đấy là mình cứ tưởng là nó như này, xong rồi hóa ra là kiểu không phải. Chính vì thế nên cuộc đời nó rất là thú vị. Rất là thú vị. Cái thú vị ở cuộc sống ấy là thực ra chị thấy là cái này không biết là hôm trước mình nói hay là mình nghĩ ở đâu đó. Thực ra thì nó giống như một cái ngày dài. Những cái năm tháng của đời mình ấy, nếu mà mình vẫn sống và làm việc giống như thế, năm này qua năm khác, ví dụ làm một cái cơ quan 10 năm, 20 năm, đúng không? Nó là một cái ngày dài chứ nó không chia ra năm. Đấy. Nhưng mà ở trong cái ngày dài đó thì sẽ có những người họ chọn những cái cách sống khác nhau, những cái đường đi khác nhau. Bởi vì sẽ có những người họ sẽ chỉ đi một cái con đường như vậy và họ già đi, họ từ từ đào thải và từ từ già đi. Còn có những người thì biết rằng là trong cái ngày dài đó, let's say một cái ngày đó là mình được sống, mỗi người có một cái quãng đời như vậy, thì họ muốn được sống rất là nhiều cuộc đời trong một quãng đời đó. Thì họ phải làm thế nào? Ngoài cách rằng họ phải tự thay đổi và họ phải tự đặt mình vào những cái sự rủi ro cũng như là những cái sự thử thách. Đấy là lý do mà thực ra là vẫn là chị Trần Thu Hà và Thùy Minh mỗi lần gặp thì mình lại nói một cái câu chuyện sẽ có những cái chung, nhưng mà nó cũng sẽ không liên quan đến cái bảng ghi ra đây. Cái bảng này. Nhưng mà trong mọi cuộc nói chuyện thì em luôn đều có phần cuối. Phần cuối em luôn hỏi một câu mà em còn thậm chí đã biết câu trả lời của chị. Chỉ không biết là lần này chị có trả lời khác đi không thôi. Năm ngoái chị hứa năm nay chị sẽ có dự án mới. Chị đang làm rồi. Là cái mà mục tiêu trong lúc ở Việt Nam chị phải làm xong. Là một album mới, concept mới. Album mới, concept mới hoàn toàn đấy. Chị đang rất là hứng thú với cái album này, vì chị muốn làm một cái album thu analog, tức là nhiều năm nay chúng ta đang sử dụng kỹ thuật thu âm digital. Thì chị muốn làm lại một cái album hoàn toàn analog. Và cái người điều này là điều mà hơi bị mất nhiều năm nay ở trong phòng thu. Thường diễn ra là người làm nhạc sẽ làm nhạc trước, thu trước, người hát và hát sau, hoặc là người hát và hát trước mẫu cho người làm nhạc để họ
khớp cái nhạc vào. Đấy là digital là vậy. Nhưng mà analog lại bằng cả tinh thần analog, có nghĩa rằng là sẽ phải chơi cùng một lúc. Live. Toàn bộ cái vibe đó sẽ là cái quyết định, cái vibe đó sẽ quyết định cái màu sắc của sản phẩm, chứ không phải rằng bất cứ thứ kỹ thuật nào can thiệp vào, hay là những dụng cụ, những gọi là không nhạc cụ, những nhạc cụ nào được chơi trong cái set đấy. Ôi giời, em mê quá. Không, vì cái podcast này của em ấy, sau rất là nhiều những cái ngày tháng mà phải dựng á, cắt dựng rồi thêm đoạn pop up cái này đấy thì em không biết, nhưng mà với em lúc nhẹ nhàng nhất là lúc mà có bạn nói chuyện bao nhiêu có bấy nhiêu. Thế là cảm giác nó đúng là nó flow. Đúng rồi. Và cái này cũng là cái mà người xem người ta cảm thực ra khi mình càng lớn, mình càng trưởng thành ấy, thì cái cách mình nhìn nhận cuộc sống nó sẽ, nếu mà mình đi đúng đường thì mình sẽ thấy nó đơn giản hơn. Đúng rồi. Càng ngày nó càng đơn giản hơn. Và nó đi vào cái chiều sâu của mỗi con người. Chị thì có lẽ là do bản tính, là từ nhỏ lúc nào chị cũng muốn đào rất là sâu vào trong con người, trong cái tôi của mình và của những người khác. Thì đối với chị thì không có quá nhiều cái sự phức tạp mà gọi là khi mà người ta từ một người vô danh này trở thành một người nổi tiếng này, và đến một cái địa vị nào đấy xong người ta bị thoái trào. Tức là nó rất là giống như hình sin, đúng không? Nó lên xuống. Thế thì đấy cũng là cái cuộc vật lộn của rất là nhiều nghệ sĩ. Nhưng mà chị thì ít những cái bập bềnh này hơn, bởi vì gần như lúc nào cũng đào vào mình, và nó từ gọi là gì nhỉ, là strip down to the core, tức là mình lật hết các cái vấn đề ở bên trong mình ra một cách sâu trong tâm khảm. Sâu, chứ mình không có layer. Chỉ là không có layer, không có xây dựng một cái layer, tiếng Việt là gì? Lớp. Không có lớp lang gì hết. Trong con người nghệ sĩ, cũng như con người bình thường, cũng như con người nghệ sĩ của chị. Và có cái gì ở trong là đặt lên trên bàn. All the card is in the table. So, thế cái đấy là cũng là cách để mà mình đi qua cuộc đời này, cũng như cái cuộc đời âm nhạc rất là nhẹ nhàng. Và chị thực hiện được bao nhiêu % album mới rồi? Đã có tên chưa? Chưa đâu. Đấy, biết ngay mà, biết ngay câu chuyện này chị sẽ chưa có tên đâu. Nào bao nhiêu % thì cũng chưa nói đâu. Nhưng mà nó sẽ có một cái tên như thế này. Nghe có vẻ rất là gợi cảm, đúng không? Những con sông ngón tay. Nên trong đấy có gì thì đợi nghe. Đây là một cái kết rất cũ so với một podcast vừa mới thu xong. Cho đến khi chị Hà nói rằng là tôi có, em nghĩ đây trở thành một chiêu của chị để không bị, nếu trễ cũng không sao. Còn đúng không? Không, nhưng ít nhất lần này sẽ có deadline. Ngày chị tại vì phải làm xong trước ngày trở về. Đúng rồi, phải đi về. Và hy vọng là chúng ta sẽ sớm được nghe cái album analog này. Maybe là trên nền tảng số nào đấy. Trên nền tảng số chắc chắn rồi, tại vì bây giờ cũng không làm được đĩa vật lý, khó khăn ha. Cũng không có cái gì để nghe chị ạ. Đó là làm nền tảng số. Nhưng mà nói chung là chị đang, đợt này khi chị về thì cũng ở trong một cái, lúc nãy mình có hỏi là về việc bỏ. Thế thì lúc nào là lúc bỏ? Thế là khi mà mình thấy những cái hành trình quen, và đấy là cái quyết định của chị khi chị phải chấp nhận một cái dứt bỏ khá là khó khăn, thế để lại gia đình ở bên kia và về đây để làm việc. Bởi vì nó đã trở thành một hành trình quen trong 10 tháng 10 tháng nay, và nó phải có một cái gì đấy vận động, nếu không nó không có sự vận động nó sẽ chết. Và đấy là quyết định mà chị bảo tôi ok, phải đi về Việt Nam, bởi vì Việt Nam vẫn là cái chỗ môi trường mà mình vẫn còn có thể vận động được, trong khi ở nơi mình ở thì mọi thứ nó đang đứng lặng, nó đang bị đứng lặng lại, nó gọi là freeze lại. Thế thì nhưng mà chị về lại có rất là nhiều sự hứng thú. Ngoài cái dự án analog thì ví dụ các bạn trẻ như là Sa Huỳnh và chồng là Hùng đã đưa cho một tập nhạc, và chị xem chị có hứng thú, có sản xuất gì cho tụi em không, và một vài cái công việc âm nhạc khác nữa với những cái đối tác khác. Thành ra là
có vẻ như là nó đang và ngoài ra bản thân chị trong thời gian này chị cũng đang viết một số những cái, nếu nó không là văn thì nó là bài hát, nhưng mà nó cũng có thể là mình sẽ đưa ra hoặc là không đưa ra, nhưng mà nó có tác dụng kích hoạt trong cái quá trình để mình thực hiện những cái sản phẩm mà mình đã có plan rồi. Thì nói chung là cái khó khăn là không được tiếp xúc với gia đình, phải tiếp xúc bằng điện tử hàng ngày FaceTime hay gì đó, các phương tiện app. Nhưng bên cạnh cái khó khăn thì có cái mà được ấy, là cái đấy là cái bỏ và mất, đúng không? Thì cái được ấy là chị thấy mình đang ở trong một giai đoạn rất là nhiều năng lượng và chị phải tìm cách cho nó chui ra. Em nghĩ là chị sẽ nói chữ worth it Yes, sau hết hành trình này. Tại vì em cũng tin rằng mọi sự bỏ thì sẽ có một sự được. Chúc cho những con sông ngón tay những con sông ngón sớm tay. bỏ ra chỗ khán giả. Cảm ơn chị đã dành thời gian cho Have a Sip. Luôn cảm ơn chị vì luôn trò chuyện với em. Cảm ơn tất cả các khán giả. Thùy Minh là một người thú vị và cũng không thấy già đi. Cảm ơn các khán giả của Vietcetera đã lắng nghe cuộc trò chuyện này. Bye. Bạn có thể nghe bản audio của podcast Have a Sip trên Spotify. Hàng tuần, chúng ta sẽ cùng ngồi xuống với một khách mời để nghe về những câu chuyện của họ.